Are you ready for this? Yes, I'm ready. So, Let's go. Okay, so let's go. Yes. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Hôm nay mình tiếp tục thực hiện một vlog nữa với Simpson S51 của mình. Và đồng hành với mình trong chuyến đi ngày hôm nay có bà xã của mình và một người bạn, một Simpson Pro đến từ Đức. Đó chính là Kristen như ở đầu video các bạn đã thấy. Và cuộc hành trình lần này sẽ là Sài Gòn đến Vũng Tàu với 110 km cho mỗi lượt đi. Thì dự tính khi đến nơi sẽ vào khoảng 3 đến 4 tiếng đồng hồ đó các bạn. Thì cái này mình ước lượng thôi, tại vì đây là lần đầu tiên mình sử dụng Simpson để thực hiện chuyến đi này, cho nên cũng không biết được chính xác cái khoảng thời gian sẽ tốn bao nhiêu. Nhưng mà nghĩ đến thôi cũng đã thấy phấn khích rồi nha các bạn. Đam mê mà, chỉ cần được chạy xe Simpson thôi là đã thấy phấn khích rồi. Thì hiện tại là 6 giờ 45 phút sáng và mình đang có mặt trên đường Cộng Hòa, quận Tân Bình. Thì từ đây mình sẽ di chuyển đến xa lộ Hà Nội hay còn gọi là quốc lộ 52. Rồi từ đó mình sẽ thẳng quốc lộ 51 theo hướng đến Bà Rịa Vũng Tàu ha. Hôm nay mặc dù là thứ Bảy nhưng mật độ giao thông vẫn rất là cao tại Sài Gòn, cho nên chúng mình đã quyết định là khởi hành sớm để tránh giờ cao điểm ha. Đây các bạn thấy nè, xe vẫn rất là đông. Thôi bây giờ mình với lại Chris sẽ tập trung lái xe. Rồi đến khi nào mà ra đến xa lộ Hà Nội đường nó thông thoáng hơn thì mình sẽ chia sẻ thêm cho các bạn mình biết về thông tin của xa lộ Hà Nội hay còn gọi là quốc lộ 52 nhé. Vâng, bây giờ là 7 giờ 15 và chúng mình đã có mặt tại chân cầu Sài Gòn. Thì bây giờ đang lên cầu Sài Gòn này các bạn. Thì sẵn dịp này thì mình cũng xin chia sẻ một chút thông tin về cây cầu này. Thì cầu Sài Gòn hay trước năm 75 còn được biết đến với cái tên là cầu Tân Cảng, là được thi công từ năm 1958 đến năm 1961 thì khánh thành, với chiều dài là gần 1 cây số, nếu mà nói chính xác là 980 mấy mét đó. Rồi và vào thập niên 90 của thế kỷ trước thì đã được nâng cấp khoảng 3 lần và cuối cùng là có được cái kết cấu và hình dạng như hiện tại nha các bạn. Thì trước năm 1975 thì đây là một cây cầu mang tính lịch sử, bởi vì đây là cửa ngõ để vào trung tâm Sài Gòn. Cho nên là nếu các bạn search trên mạng thì có thể thấy một cái video và vào ngày 30 tháng 4 năm 1975 đó là trận đánh trên cầu Tân Cảng, thì đó chính là cây cầu Sài Gòn này. Đó là chốt chặn cuối cùng khi quân lực Việt Nam Cộng Hòa cố gắng ngăn chặn bộ đội ta tiến vào trung tâm thành phố. Còn hiện tại thì cây cầu cũng mang vai trò như là một cánh cửa giao thương quan trọng, góp phần kết nối khu vực trung tâm thành phố với các tỉnh miền Trung, miền Bắc Việt Nam. Thì cây cầu này cũng là nối liền hai quận Bình Thạnh và Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Mãi lo chia sẻ về cây cầu mà không biết các bạn có thấy không, ông Chris ổng giọt lên từ nãy giờ rồi, ông chạy nhanh quá đi. Ok, thì bây giờ vừa dí theo ông Chris thì mình cũng vừa sẽ chia sẻ đến các bạn một số thông tin về xa lộ Hà Nội này nhé. Sẽ có nhiều người thắc mắc rằng tại sao giữa lòng Sài Gòn lại có một xa lộ Hà Nội, đúng không nè? Ok, thì ngược dòng lịch sử vào trước năm 1975, hay nói chính xác là vào thời đệ nhất Việt Nam Cộng Hòa đó, thì xa lộ này có tên là xa lộ Biên Hòa, đã được Mỹ viện trợ kinh phí hỗ trợ công tác xây dựng. Từ năm 1957 đến năm 1961 thì hoàn tất với tổng chiều dài là 31 cây số. Nhưng mà đến tháng 10 năm 1984 thì xa lộ Biên Hòa đã được đổi tên thành xa lộ Hà Nội nhân dịp kỷ niệm 30 năm giải phóng thủ đô Hà Nội. Con đường này còn có một cái tên khác nữa, đó chính là quốc lộ 52, thì thường được dùng để chỉ đoạn từ chân cầu Sài Gòn, là cái cầu mà lúc nãy chúng ta vừa đi qua đó, đến chỗ giao nhau với quốc lộ 1 tại ngã tư Thủ Đức. Thì trên xa lộ này là có hai cây cầu lớn bắc ngang, đó là cầu Sài Gòn và cầu Đồng Nai ha các bạn. Thì cuối năm 2024 vừa rồi thì tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên đã chính thức vận hành, góp phần nâng cao vị trí chiến lược của xa lộ Hà Nội trong phát triển đô thị thành phố Hồ Chí Minh. Ok, hiện tại là 7 giờ 45 phút sáng và trời cũng khá là nắng rồi. Và mình là đang gần đến Suối Tiên. Thì đây là một khu du lịch văn hóa kết hợp vui chơi giải trí nổi tiếng bậc nhất tại Sài Gòn.
thì hiện tại là đang trực thuộc thành phố Thủ Đức nha. Thì với lối kiến trúc cổ xưa, với các hình ảnh truyền thuyết lịch sử, Suối Tiên là địa điểm vui chơi tích hợp giáo dục văn hóa lịch sử thú vị, rất là tốt nếu như chúng ta có con em trong nhà, nên dẫn đến đây để tìm hiểu về các đời vua Hùng. Hello. Ngoài ra thì nơi đây còn có công viên giải trí dưới nước với biển nhân tạo, đó chính là biển Tiên Đồng. Thì chúng ta có thể thoải mái vui chơi thư giãn tại đây sau khi trải nghiệm những trò chơi trên cạn ha các bạn. Thôi mình làm khô ảnh rồi di chuyển tiếp nè. Ok, thì đây là cầu Đồng Nai nha các bạn. Thì ở cái video trước khi mà mình với lại anh Trình đến thăm anh Khánh ở trên Long Khánh, Đồng Nai đó, thì mình có giới thiệu qua cây cầu Đồng Nai này rồi, cho nên hiện tại video này mình sẽ không giới thiệu nữa. Đó, thì từ cây cầu Đồng Nai này chúng mình sẽ di chuyển đến ngã ba Vũng Tàu, rồi sau đó sẽ rẽ sang quốc lộ 51, rồi từ đó thẳng tiến đến Bà Rịa Vũng Tàu thôi. Đó thì bạn thấy nè, dưới đây là có các cảng đó, tập trung rất là nhiều tàu với những cái kiện hàng container rất là to luôn nha. Đó, thì đây là cái nơi mà gọi là giao thương hàng hóa đó. Đó, thì từ đây là các xe container đó là sẽ chạy xuống Bình Dương cũng như là chở hàng vô Sài Gòn nè. Ok, 8 giờ 15 phút sáng và bây giờ chúng mình vừa mới qua khỏi quốc lộ 51 được khoảng 2 cây số. Giờ tạm dừng để ăn sáng các bạn. Mình với vợ mình đã bắt phở, còn Chris thì ăn bánh mì ốp la. Ok, chúng mình tiếp tục cuộc hành trình nha các bạn. Thì ra tới quốc lộ rồi cho nên đường khá là thông thoáng, cho nên chúng mình sẽ cố gắng tập trung chạy. Thì tất nhiên là phải đảm bảo an toàn và theo đúng luật giao thông, chứ không phải là chạy ẩu nha. Ok, nhường cho Chris chạy trước luôn. Mà nhường vậy thôi chứ S70 Mitsubishi chạy rất là nhanh nha. Đó bạn thấy không, bứt tốc cái là thôi mình cũng không bám theo kịp đâu. Rất là khỏe. Ok các bạn, và chúng mình đã check in tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với điểm dừng chân đầu tiên, đó chính là giáo xứ Sông Vĩnh, là một công trình kiến trúc đặc biệt tọa lạc trên quốc lộ 51 thuộc huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Thì nhà thờ Sông Vĩnh này đã được xây dựng vào năm 2011. Thì đây là một công trình kiến trúc tôn giáo theo phong cách Gothic, với cái điều đặc trưng đó là có nhiều cửa sổ lớn và được tô điểm bằng những lớp kính màu. Ngoài ra còn được chạm trổ điêu khắc tinh xảo theo đúng lối kiến trúc châu Âu luôn nha các bạn. Ok, thời gian không cho phép vì chúng mình phải chạy đua với cái nắng khủng khiếp tại miền Nam Việt Nam hiện tại, cho nên lên đường. Ok, chúng mình đã tới chỗ chợ Bà Rịa rồi nha các bạn. Thì chợ Bà Rịa bên tay trái nè. Thì ở khúc này á, là nó sẽ có hai hướng. Nếu mà các bạn cua theo vòng xoay sang phía bên tay trái thì bạn sẽ đi vào quốc lộ 55, thì nó sẽ theo hướng đó ra đến khu vực là Xuyên Mộc. Đó nghĩa là chỗ mà biển Long Hải nè, rồi Hồ Tràm cũng như là suối nước nóng Bình Châu. Còn mà ở đây á, chúng ta sẽ cặp theo phía bên tay phải, tiếp tục quốc lộ 51 để ra hướng biển Vũng Tàu nha các bạn. Và ok, welcome to Vũng Tàu City. Rồi bây giờ chúng ta đã vào đến địa phận thành phố biển Vũng Tàu nha các bạn. Ôi, nhìn hàng cờ tổ quốc thật là đẳng cấp, tuyệt vời. Ok, bây giờ mình sẽ tiến vào đường Thùy Vân. Thì từ lâu con đường này được biết đến là trục đường chính của thành phố Vũng Tàu, bắt đầu từ bãi sau cho đến chân núi nhỏ với chiều dài khoảng 8 cây số. Thì đây là một con đường đông vui nhộn nhịp bậc nhất nơi đây. Thì các bạn sẽ thấy là một bên đường là biển, còn một bên đó là những cái khách sạn cao cấp, khu vui chơi giải trí để phục vụ du khách đến tham quan bãi sau. Thì cũng giống như là Đà Nẵng có đường Võ Nguyên Giáp hay Nha Trang có đường Trần Phú, thì người dân Vũng Tàu có thể tự hào khi có đường Thùy Vân xinh đẹp. Bây giờ mình chạy chậm chậm để tìm cái nhà khách Thùy Vân nha các bạn. Thì chúng mình sẽ qua đêm tại đây trong chuyến đi 2 ngày 1 đêm ở thành phố Vũng Tàu này. Đâu rồi ta? À đây nè. Ok, vào thôi. Rồi, lượt đi của cuộc hành trình thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố biển Vũng Tàu đã khép lại.
Yeah, we did it. Very nice. Ủa? Chú Hòa, chú xuống đây hả? Yeah, because I told you this belong to the Inlanders Palace. Ok, mình đưa Chris đi thử qua món bánh khọt khá là nổi tiếng tại Vũng Tàu nha các bạn. Đây, nhìn thôi đã thấy thèm rồi sau một chuyến đi dài. Bên ngoài cực kỳ nóng luôn các bạn, bây giờ là 36-37 độ đấy. Ok, chiều nay chúng mình sẽ đến khám phá bảo tàng vũ khí cổ Robert Taylor tại địa chỉ số 98 đường Trần Hưng Đạo, phường 1, thành phố Vũng Tàu ha. Thì đây là một ngôi nhà mang dáng vẻ cổ kính được xây dựng từ thời Pháp, mà ít người đi ngang qua biết trong đó là có khoảng 4.000 cổ vật và vũ khí đã được thu thập từ nhiều quốc gia trên thế giới. Ngoài ra còn có những cái đồng phục quân đội có từ thế kỷ 12 đến thế kỷ 20. Chúng mình đến nơi rồi nè các bạn. Thì đáng chú ý nhất ở đây là tất cả những hiện vật trưng bày đều do ông Robert Taylor, một công dân Anh, đồng thời cũng là chủ sở hữu bảo tàng sưu tầm. Thì ông này có một cái niềm đam mê mãnh liệt, dành nhiều thời gian đi khắp thế giới để nghiên cứu và sưu tầm những hiện vật quý giá này. Mình vào trong thôi các bạn, let's go. Yeah. Like the general. Yeah, like a general, yeah. Wow. Hello, hi. Đúng rồi. Oh, wow. Imagine they wear this and under the sun. What? Super hot. Yes. It look like the microwave. Yeah, very heavy. Yes. But it's safe. Yeah, it's safe. Yes. It's for the Japanese. This is the Japanese samurais. Yeah. And they have the gun. The gun. Ở đây có con minh khờ Belarus nè. Tìm hiểu về lịch sử như vậy đủ rồi. Giờ thì mình ra biển chơi thôi các bạn. Công nhận ra biển mát thật các bạn ạ. Nhưng mà giờ ở ngoài bãi thì vẫn còn nắng lắm nha. And we have the house is very nice. Super condition. Only at the moment after the lunch. Yeah. But maybe because of the weather or the oil. The oil in the spark plug. Yeah. Usually what I do is when the machine is very hot, I put some Now we go to the lighthouse, and this is the way. This will up to the hill, and okay, are you ready? Yes, I'm ready. This will be a competition for all bikes. Okay, let's go. Ok, ngày thứ hai của chuyến đi và hôm nay mình với lại Chris là quyết định sẽ khám phá ngọn hải đăng Vũng Tàu. Nhưng mà để lên được ngọn hải đăng này thì trước hết chúng mình sẽ phải chinh phục được cái con đường uốn lượn dốc dẫn lên trên núi nhỏ nha. Đó, bạn thấy bắt đầu là dốc rồi nè. Thì Chris là có nhiều kinh nghiệm trong việc điều khiển Simpson lên những cái con đường dốc này, tại anh ấy đã từng chạy khám phá bên châu Âu rồi bằng Simpson.
Đó, cho nên là Chris chạy rất là gọi là rất là gọn. Còn mình thì là lần đầu tiên mình sử dụng Simpson mà đi leo dốc thế này đó các bạn. Cũng hơi xót xe, nhưng mà cuộc đời là những chuyến đi, làm thôi. Rồi đến đoạn này thì là mình để Chris chở cameraman. Thì chắc đây cũng là lần đầu tiên các bạn là nhìn thấy Simpson của mình là được bắt cảnh từ phía sau, đúng không? Thì mình cũng vậy, đây là lần đầu tiên mình thấy xe của mình từ phía sau đó. Ok, chúng mình đã có mặt tại ngọn Hải Đăng, Vũng Tàu. Gió rất là mát nha các bạn, nhưng mà mỗi tội là nắng thôi. Giờ là đang là 36 độ C đó. Hello Chris, how do you feel? How do you feel? I feel so excited. Yeah. We go up to the hill and now we at the lighthouse. We go everywhere with the Simpson. Yeah. And from here we can see all the... Mình sẽ giới thiệu một chút về ngọn Hải Đăng này, là tọa lạc trên đỉnh núi nhỏ hay còn gọi là núi Tương Phùng nè các bạn, là một trong những ngọn hải đăng cổ xưa nhất Việt Nam và Đông Nam Á. Thì đã được người Pháp xây dựng vào năm 1862 ở độ cao 170 m. Ok, tiếp theo chúng mình sẽ di chuyển đến tham quan thêm một thắng cảnh mà nổi tiếng nữa tại Vũng Tàu, đó chính là tượng Chúa Kitô. Now we go over there. Oh, Yes. it'll be hot. Long way Yeah. in the sun. And in the bus they do this with their hands. Yeah. Okay. We will buy the water over there. Yes. Yeah, later. Yeah. No. We really need. I really need the water now. Yeah. Ok, bây giờ nghỉ mệt một chút rồi chúng ta sẽ bắt đầu leo núi ha. Thì mình sẽ chia sẻ một chút về tượng Đức Chúa Giang Tây, hay còn gọi là tượng Chúa Kitô, một trong những điểm du lịch nổi tiếng tại Vũng Tàu. Thì công trình được xây dựng từ năm 1874 trên núi nhỏ gần trung tâm thành phố. Thì công trình này là cũng mang ý nghĩa rất lớn về tôn giáo ha các bạn. Tượng Chúa Kitô cao 32 m, đứng vững chãi trên đỉnh núi với hai cánh tay dang rộng như đang nâng đỡ con người, mặt tượng hướng ra biển đầy vẻ hiền hậu. Thì để đến được với tượng Chúa thì du khách cần phải chinh phục được 1000 bậc thang với 4 chỗ dừng chân và hàng trăm ghế đá được đặt rải rác từ chân núi lên tới đỉnh. Thì đây là một con đường không hề đơn giản và không phù hợp cho những ai
không đủ kiên trì. Đây thì mình với lại Chris là đã lên được tới đỉnh núi rồi, nhưng mà không may hôm nay Tượng lại đang trong quá trình là bảo trì, cho nên người ta rào lại rồi, chứ nếu không bình thường là người ta có thể vào phía bên trong và leo thêm 133 bậc thang xoắn ốc bên trong lòng Tượng để lên 2 cánh tay luôn. Thì từ trên 2 cánh tay đó, là chúng ta có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh biển và thành phố Vũng Tàu. Thôi nắng quá thì bây giờ hai anh em tìm chỗ ngồi nghỉ mệt, sau đó đi về thôi. Okay. We did it. Yeah. We did it, man. Yes. Home, you are the craziest Simpson driver I've ever met. Your driving experience so nice. Thank you for guiding me. But Kristen is a very nice foreigner. He can ride a motorbike on the highway. Yes, on the Hanoi highway. That is really crazy. Crazy, yes. Crazy man. Yeah, even this is hard for the Vietnamese, but you can do that. But we did it. We did it, and our Simpson too. Yeah. Okay, nice ladies. Yeah, nice gentlemen. Okay, see you. See you. Yeah. Bye bye. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye. Bye. Bye bye. Bye. Yeah.